Hồng Vân và Quốc Thuận. xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Cái mặt đỏ vân vân lên, em thấy thôi tiêu rồi. Em đi vô nhà vệ sinh, ông này cũng lẻo đẻo theo. Em ơi, anh thích em nghĩ trong đầu cái thằng này nó chắc nó cũng khùng khùng. Xin mời quý vị trong tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu giới thiệu về mình. Mời em. Em tên là Nguyễn Duy Kim Thanh, năm nay em 21 tuổi. Em mới tốt nghiệp trường ngành y sĩ, Em quê ở đâu? thành phố Hồ Chí Minh. Còn bạn ấy? Em là Nguyễn Hồng Kiệm, năm nay em 29 tuổi. Nghề nghiệp của em là quản lý bên khách sạn. Hai vợ chồng là sống ở đâu? Giờ hiện tại hai chồng em thì mỗi đứa một nơi, nhưng mà sau khi vợ em ra trường thì về Cần Thơ rồi. Là em ở Cần Thơ hả? Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ bạn này xuống Cần Thơ hay là bạn từ Cần Thơ lên Sài Gòn? Dạ em về Cần Thơ. Tại vì trước sau gì hai vợ chồng phải gom về ông nói à. Đúng Dạ, rồi. đúng rồi. Không thể nào mà ở hai đầu nỗi nhớ được. Thôi bây giờ chúng ta trở lại là hai bạn gặp nhau lần đầu tiên là như thế nào? Cách đây 2 năm, em cùng với người dì và người em dâu của em đi xuống Cần Thơ chơi. Thì ở ngay tại khách sạn của anh này. Trùng hợp á là anh này lại là bạn của người em dâu của em. Thì từ lúc đó thì hai đứa mới biết nhau. Nửa đêm rồi thì anh này với lại người em dâu em đang nói chuyện thì kêu em lên nói chuyện tám cho vui. Sau đó thì qua ngày hôm sau anh này mới đi nhậu cùng với em và người em dâu với một người cậu nữa. Mà anh này uống được nửa ly xong cái mặt đỏ vân vân lên. Em thấy thôi tiêu rồi. Cái em mới uống giùm. Uống giùm. Lúc đó em đi nhậu vậy xong rồi thấy 12 giờ khuya rồi, cái lại không ở quán người ta được nữa, bắt đầu kéo về khách sạn lần 2. Thì em uống được mấy lon gì đó xong rồi em mất tèo quá. Em đi vô nhà vệ sinh. Em đi vô nhà vệ sinh, ông này cũng lẻo đẻo theo. Trời ơi, đi theo kia không? Kinh khủng á. Nghĩ sao mà em vừa bước ra chưa kịp bước tay, ổng mới nắm tay em nói như thế này: em ơi, anh thích em có 3 chữ à. Vậy chứ anh nghĩ đi Nam mình phải ga lăng tí xíu mới được. Sao em không đợi đi ra vài mét nữa hai nắm tay tỏ không? Tại tỏ tình ngay trong cái restroom. Em nghĩ trong Cái đầu đó quầy lễ tăng mà. em nghĩ trong đầu cái thằng này nó chắc nó cũng khùng khùng tưng tận lắm á. Nghĩ sao đi tỏ tình ngay nhà vệ sinh, trời đất ơi. Rồi sao, có siêu không? Không, xong mà em không nói gì hết á. Xong cái qua ngày hôm sau á em đi về Sài Gòn, anh này không ra tiễn. Mà trên đường em đi về á thì anh nhắn cho em cái tin là rất là vô duyên, nếu có duyên thì sẽ gặp lại. Tại vì lúc đó thì em cũng có bồ rồi nên em tiễn ra thì không có được. Sợ Thì mà giấu em á. sợ phát hiện nên em phải nhắn tin là có duyên sẽ gặp lại. Sau khi về Sài Gòn cái ảnh không thấy em nhắn tin lại, cái ảnh cũng gọi điện rồi cũng rủ ra em đi xuống Cần Thơ. Thì em mới bắt xe đi về gặp ảnh. Nói chung là cũng em MT dữ lắm nè. Mê trai. Người ta nói nhưng mà cái là lịch sự rồi, bây giờ phải dịch qua là mê trai rồi quá. Ủa? Em hỏi anh chứ con gái mê trai thì mê gì vậy? Rồi, xuống lần 2 là chính thức dính chưa? Chưa chính thức là dính, nói chung là cũng hơi hương rồi đó. Thì em mới nói là em chịu làm bạn gái anh không? Anh lên Sài Gòn ở chung với em luôn. Rồi rồi, nhưng mà cái lúc mà lần 2 là em biết là có sự tồn tại của cái cô đó. Chưa, em nói là ổng nói với em á là ổng còn trai tơ. Cái em mới nói dài mà trai tơ, suy nghĩ lại để coi suy nghĩ. Rồi sau đó em nói em cảm giác có cái gì đó không có đúng, cái gì sai sai trong cái Linh sự cảm việc. đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi xong cái một chị đồng nghiệp của ảnh mới nhắn tin là Kiệm không đơn giản đâu. Rồi xong rồi cái chị mà người yêu ảnh mới nhắn tin cho em, nói trời ơi ông này cũng ghê gớm lắm, quen người khác mà giấu mình. Cái em mới nhắn tin, mới gọi điện hỏi là anh ơi, anh có chuyện gì giấu em không? Em cũng cao thượng và rộng rãi lắm. Em hỏi mấy chục lần luôn. Không, anh không có, anh chỉ yêu mình em thôi, em là cuộc sống gì của anh và vân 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 vân. Em mới gọi điện thoại em quyết định anh xạo quá à. Thôi đi, anh có bồ rồi mà đặt ăn giấu em hả? Thế là em cúp máy, không liên lạc với ảnh luôn. Rồi sao? Nhắn tin thì không được, điện thoại không được, tức quá. Em mới lên Sài Gòn mà em điện cũng không được, nó em đi cũng như trong sự vô vọng vậy. Em nhớ chật nhỏ bạn em đi chung với vợ em hiện tại giờ, kêu em đang lên thành phố ra bến xe miền Tây đón giùm. Em ngồi đợi đó khoảng cỡ gần 6 giờ, thấy vợ em xuất hiện mừng quá. Rồi lúc đó là đã cắt đứt với cô kia dưới chưa? Dạ chưa. Rồi sao nữa? Dạ Em quyết định kêu ảnh nói là
dạ anh chọn một đi, em không thích như vậy. Cái ảnh mới nói là thôi em ơi cho anh 3 ngày đi để anh về anh xử lý. Cuối cùng 3 ngày có xử lý xong không? Có. 3 ngày đó là bạn gái của em đang làm luận án tốt nghiệp ra trường, nên em sợ ảnh hưởng việc học của bạn gái em á, nên em xin hoãn lại 3 ngày để sau làm luận án xong rồi ngày hôm sau em sẽ nói chuyện dứt khoát luôn. Nhưng mà cuối cùng cái xử lý với bạn gái đơn giản không, nó nhẹ nhàng không? Dạ cũng hơi khó nhưng mà cũng vượt qua được. Vượt qua được. Rồi bao lâu thì hai em mới chính thức là cưới nhau? Sau 1 năm rưỡi. Nhưng mà lúc đó đang đi học mà ba mẹ cho làm đám cưới hả? Em đâu có cho. Em thương gái lắm, em cưng trứng như là hứng hương hoa luôn. Cuối cùng Em sao? nói là bây giờ nếu như mà anh mà vô đạo, tại vì em bên đạo Thiên Chúa, tưởng làm khó được ảnh, nhưng mà ảnh học đạo luôn, vô luôn. Giờ mẹ đã hứa rồi, giờ sao giờ Phải chịu thôi, phải chịu thôi. Mà trong lúc đang đi học luôn. Dạ đúng rồi. Cưới xong rồi là vẫn cứ đứa ở nơi. Dạ đúng rồi. Đúng rồi, vô chắc ăn chưa, ngồi để xa. Giờ anh hỏi nè, cưới nhau về rồi, cái thời gian nói chung cũng mới thôi, nhưng mà cái tật xấu có lòi ra nhiều không em? Có chứ. Kể đi. Bây giờ Kiệm có đồng ý cho vợ mình khui hết không? Dạ lỡ lên này kể luôn nha. Vỗ tay nào. Rồi khui nha. Thứ nhất là bệnh mê vàng. Mê vàng. Mê vàng đó mà. Mê vàng không bao giờ. Có nghĩa là có nhiêu tiền mua vàng hết. Đúng rồi. Trong khi hai đứa nhiều khi trong túi không có 1 đồng mà mua vàng. Vậy đó. Mà mua vàng ai giữ? Ổng cho em giữ, mà em nói thôi anh giữ đi, giữ qua giữ lại cuối cùng thì anh giữ. Mà tôi không biết ông giữ không mà tôi thấy em đeo vàng đỏ tay nữa kìa. Tại vì anh nói em đeo chứ không phải là em muốn. Dạ. Có bao giờ mà tối về chỉ có lấy vàng ra đếm mà quên ôm vợ Không, không? Hung vàng. Con kìa. Con kìa. Là cũng có. thấy chưa? Rồi gì nữa? Ông này ghê lắm. Cãi nhau xong là ông này là lúc nào cũng sẽ gọi nhắn tin năn nỉ này nọ. Mỗi lần ông năn nỉ mình á thì ông sẽ chụp hình bệnh hoạn nhức đầu dân dân là hù mình để mình nói chuyện lại với ổng á. Lần này ông không có nhắn tin gì hết trơn á. Cái em thấy ủa sao lạ lạ, có một cái mùi gì đó rồi đó, mùi gì rất là nguy hiểm. Tanh rồi đó, tanh rồi đó. Đúng rồi. Cái em mới vô Facebook của ổng, em thấy tin nhắn ổng với người yêu cũ. Trời ơi em chụp lại hình lẻ liền. Ông này ông xóa liền. Vừa chụp xong Em vừa sợ xóa. tại vì bạn em nhắn tin là hỏi thăm sức khỏe thôi, nhưng mà Không em sợ ghen bạn đâu. dòm dơ làm ghen chết em phải xóa Hỏi thăm liền. sức khỏe gì mà em ơi em khỏe không, anh cũng nhớ em rồi để vài bữa anh sắp xếp thời gian đi uống cà phê với em nha. Bị em chụp hình lại, em lại rộng lượng và nhân từ nói với ông như thế này. Anh ơi anh có lừa dối em cái gì hay anh có cái gì không anh nói đi. Không có gì hết em ơi, không có gì Đương hết nhiên mình phải trả lời không rồi, có nhưng chết. Lúc em trưng cái bằng chứng ra thì thái độ làm Trời sao? ơi em mới im lặng. Cái ông này á ổng mới bắt xe từ ở dưới Lên thành phố lên phố tiếp. Nghe cái mùi. Xong cái ổng nói em ơi anh xin lỗi anh năng này. Em nói trời ơi anh nghĩ sao anh nhắn vậy, ông đừng nghĩ ông xóa rồi nha. Rồi em giục điện thoại cái bật. Để điện thoại. Không giục xuống giường em đâu có mua đẹp của em đâu. Trời của cô tốn tiền mà. Ông sao? Từ đó làm sao? Ổng mới nói là thôi anh xin lỗi không nhắn nữa. Thế là nhắn với cái con kia là thôi em ơi vợ anh ghen thôi khỏi đi, mình thôi ngưng nói chuyện đi, bye bye em, vĩnh biệt em. Vậy đó. Xong từ đó ổng vĩnh biệt luôn. Vĩnh biệt luôn. Dạ. Vậy là tật xấu đầu tiên á là mê vàng. Mê vàng. Thứ hai á là hơi Vẫn còn lăng lén nhăng. phén. Có mùi, Lăng có nhăng. mùi. Ngoài ra còn cái gì nữa không? Anh hay lý sự cùi, biện minh cho cái hành động của mình không à. Lý sự cùi đó. Đúng rồi. Mình sai mà cứ biện minh cho cái anh không có sai, cuối cùng không sai, nhưng mà gặp em mà em trên cơ nên em cãi riết ông cũng mệt à. Có lần hai đứa cãi nhau á, ổng đang ở dưới Cần Thơ gọi điện thoại cho em lúc 11 giờ khuya rồi, đang nói chuyện cái ông nói bạn ông gọi, xong cái ông gọi lại em nói là bây giờ anh phải giúp bạn anh vậy đó. Em nói thôi khuya rồi về với em là khỏi đi ra ngoài bắt cóc bây giờ. Cái ổng mới nói anh sẽ cúp máy 5 phút nữa anh gọi cho em. Anh hồi lại 5 phút rồi, anh biết bao nhiêu phút không? Tiếng sau ông gọi lại cho em, ổng mới nói là em đang làm gì đó, thôi mình vô vấn đề chính đi anh, nãy giờ anh làm gì đi đâu, đừng có giấu em. Thì anh đi giúp bạn nó, nãy anh nói không đi rồi, anh nói hứa với em mà tại sao anh lại như vậy. Cãi qua cãi lại, cái ổng nói thôi anh mệt quá anh đi ngủ. Thế là ổng không nghe điện thoại em luôn. Em mới nhắn tin á, anh liệu hồn anh nha,
anh mà không nói chuyện em thì sáng mai đừng có hối hận. Là Rồi sao sau mai định làm? sáng em ngủ thức dậy là cái tin động trời tới liền. Là tên gì? Nhân viên gặp em nó cười hí hí gì nè, em cũng không biết gì nữa. Cái hình ổng móc lỗ mũi gì Thì nè. đương nhiên là mình gọi xin Em gọi quăng lên gọi gì Facebook nè, liền. em ngước mũi móc gì nè. À, tức là trả thù giặc. Trả thù giặc đó. Rồi nói đừng hối hận mà. Xong À. rồi đăng lên là chống vợ thì chết mà nghe vợ thì sống. Ngu ha bưởi. Cho chừa. Rồi bây giờ tới phiên em. Vợ em có điểm đáng yêu nào không? Vợ em thì thường bạn đâu đẹp lắm. Anh em đẹp không? Em nói trời trời em đã nói xấu cho quýnh chết. Mà đẹp mà. Thì lúc nào cũng là muốn đẹp không, em nói đẹp em đẹp đẹp, hỏi hoài nhức đầu quá. Thì lúc Thích khen. dạ. Rồi còn gì nữa? Em ơi cho anh xin phép chương trình để nói nghe tối về bầm mình. Không sao đâu anh, vừa bước ra cửa em xử anh rồi. Thì nói chung là vợ em á nóng tính cãi lúc nào cũng đòi thắng thôi mà. Nó đang làm hay mệt thôi anh thua. Anh đừng thua anh phải cãi với em. Em nói anh thua cũng được. Vui mà. Rồi bây giờ nè, em mong muốn bà xã mình thay đổi điều gì? Dạ em chỉ mong muốn vợ em á là cái nào đúng thì nghe, cái nào sai thì em thua cũng được. Chỉ là bớt nóng tí xíu là tốt. Rồi. Em mong muốn ông xã em thay đổi điều gì? Lúc em mệt đừng có chọc em, đừng có nhai với em. Rồi. Rồi với lại á, đừng có lý siêu cùi. Khi mà em nói về ảnh phải suy nghĩ chút xíu chứ đừng có nghĩa là mình luôn luôn đúng và vợ luôn luôn sai. Em không chịu vậy. Rồi đâu có đâu em. Không có gì em cãi banh nhà lòng luôn. Ổng mới cuối cùng ổng mới chịu em thắng á. Nhưng mà cuối cùng cái thắng của em là chính xác hay là Chính thắng xác áp chứ. đảo? Tại vì em suy nghĩ dữ lắm á. Em cãi là có lý nha chứ không phải là không có lý đâu. Thế cặp này dễ thương quá ha. Những cái mà tụi em kể xấu về nhau toàn là những cái dễ thương những cái không rất là à. đáng yêu. Nhưng mà chỉ có một điều như vậy. Thực ra thời gian vừa qua là tụi em cho dù đã là vợ chồng rồi nhưng vẫn là yêu xa, vẫn là ở cách xa nhau. Sắp tới đây khi mà hai đứa ở chung một nhà ha, thì những cái mâu thuẫn nó mới nảy sinh. Dạ đúng. Thì chị chỉ nghĩ rằng á là em thứ nhất là em lớn tuổi hơn. Dạ đúng rồi, 8 tuổi. 8 tuổi. Và em lại ở cái địa phận mà mình đã quen thuộc. Dạ. Còn bạn này là bạn rời bỏ gia đình để bạn về với em. Thì những cái năm đầu tiên sống chung, chị khuyên là em nên nhường nhịn và em nên bảo bọc che chở cho người vợ của em. Dạ. Tại vì thực ra vợ của em là có cái tính bộc trực, trẻ con nhưng mà rất là dễ thương. Dạ. Đúng vậy. Có Dạ. sao nói vậy người ơi, đúng chất Nam Bộ luôn đó. Đó, Nghe cho- vợ sống chấm vợ chết. nói vậy thôi nhưng mà em dịu ngọt một cái Dạ, đúng là vậy. xong Dạ. liền. Dạ. Cho nên năm đầu tiên thì chị nghĩ rằng á, là một cái năm rất khó để tụi em có thể hòa hợp nếu như mà hai đứa không biết nhường nhịn nhau. Chồng á là cái trách nhiệm nặng hơn vợ. Tuy nhiên về phía mình á là mình 21 tuổi là mình cũng còn nhỏ lắm, mình mới tốt nghiệp. Nhưng mà cái suy nghĩ của em là tương đối là chín chắn đó, chứ không phải là con nít đâu. Con nít là cái tính cách thôi nhưng mà Dạ. trong cái suy nghĩ là không có con Đúng. nít. Dạ. Ha, cho nên rằng bây giờ mình làm vợ rồi chứ không phải con nít nữa ha, thì mình cũng sẽ nhún nhường với chồng mình một chút Đó. để cái cuộc sống gia đình mình sắp tới nó hạnh phúc, nó ổn định, nghe không? Rồi, xin cảm chúc ơn mừng hai em. đứa. Dạ cảm ơn chị. Đen rồi cứ im im. Thấy nhỏ này ốm yếu, cũng im im. Thấy bà này lâu lâu á cứ úp mặt vào bà khóc. Dạ bất cần kệ luôn.